Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Điểm sắm của người Hoa thì gồm rất là nhiều món, và hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh hẹ. Bánh hẹ thì làm đơn giản ha, ngon nè và bổ dưỡng nữa. Món bánh này mình có thể làm sẵn, mình bảo quản trong tủ lạnh hay là tủ đông đá đều được. Khi ăn thì mình chiên bánh nóng lên, vừa giòn vừa thơm. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh hẹ với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm phần vỏ bánh trước. Công thức này thì mình cần bột mì đa dụng. Ở Việt Nam là bột mì số 11, hoặc là mình chọn bột mì có protein từ 9 cho tới 11% là ngon. Mình cần 150g. Để cho cái vỏ bánh nó đậm đà đó thì mình cho 1 gram muối là 1/5 muỗng cà phê. Sau đó mình sẽ dùng đũa đó, mình trộn cho muối nó hòa đều với lại bột mì. Rồi mình nấu một ấm nước sôi ha, nước sôi thiệt là sôi, mình đong ra 50ml nước. Như vậy để mình lấy trùng bột giúp cho khi mà bột mình làm mình cán nó sẽ dẻo dai. Dùng đũa đó mình khuấy cho cái phần bột đã chín này nè, nó đều với lại cái bột khô. Nhìn vào thì mình thấy bột nó tơi ra, nhưng mà vẫn còn bột khô ha. Đó, như vậy là được. Thì mình mới cho thêm nước vào. Nước lúc này mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh. Mình cần 50ml nước nha. Lượng nước này thì Diễm dùng cho cái bột Diễm có quay hồi nãy, Diễm thấy rất là chuẩn. Nếu mà mình thấy bột khô hơn thì mình có thể thêm, hoặc nếu nhão thì mình thêm bột mì thôi. Lúc vừa trộn thì mình thấy bột sẽ hơi khô, nhưng mà mình hãy khoan cho nước vào cái đã. Mình phải nhồi cho tới khi mình thấy những cái bột khô nó thấm hết và nó tạo thành một khối như vậy. Bột nó không có mịn đâu nha. Mình cầm cục bột này mình thấy nó hơi chắc nè, nhưng mà vẫn có độ ẩm, như vậy thì Diễm thấy rất là chuẩn. Mình sẽ để bột ở đây, mình đậy bột kín lại và mình để cho bột nó nghỉ 10 phút. Như vậy để cho protein bột mì nó có thời gian nó nghỉ và nó hút nước đủ thì nó sẽ mềm, nó dẻo và mình không cần phải nhồi lâu. Sau 10 phút thì Diễm sẽ cho tí xíu dầu ăn vào đây. Mình cần 1 muỗng cà phê thôi. Dầu thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương nha. Và lúc này mình sẽ nhồi cho dầu nó thấm với bột. Không cần nhồi lâu ha. Mình chỉ cần thấy cái tay mình nó không còn thấm dầu nữa, cái bột nó không có bị bóng và nếu như nó hút nó không trơn là được. Thời gian rất là nhanh, Diễm có canh thì khoảng chừng 1 phút à. Và lúc này bột nó cũng chưa có mịn đâu nha. Quan trọng là mình nhồi cho dầu nó thấm vào trong bột là được. Tiếp tục mình đậy bột kín và bây giờ mình để cho bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút này bây giờ mình sẽ kéo và mình túm bột lại. Đó, mình kéo nhẹ và mình túm vào ngay giữa như vậy để bột nó mướt và nó mịn. Rất là nhanh ha, khoảng chừng 50 giây à. Khi mà mình thấy cái cục bột nó mướt, nó không còn sần nữa là được. Đó, cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian mà Diễm túm bột luôn đó. Vậy là mình đã làm xong bột. Bây giờ mình đậy bột kín lại và mình để cho bột nghỉ 60 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị làm cái nhân bánh. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp nha. Bây giờ mình sẽ làm tỏi phi. Cái nhân này thì phải có tỏi phi mới ngon. Diễm có 35g tỏi băm. Cái này là Diễm băm một cái củ tỏi to đó. Rồi mình cho vô 50ml dầu ăn. Và mình bật lửa lên, mình để lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6. Và mình cứ phi, mình đảo đều cho tới khi mình thấy cái tỏi này nó vừa chuyển sang cái màu vàng nhạt là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình đừng có phi vàng trên bếp thì lúc mà mình cho ra cái tỏi nó vàng quá, nó dễ bị đắng. Mình đổ liền tỏi ra một cái rây, mình tơi tỏi ra như vậy. Cho dầu nó chảy xuống đó thì tỏi nó sẽ giòn hơn. Vậy là mình đã phi xong tỏi rồi. Bánh hẹ thì nguyên liệu không thể thiếu đó chính là hẹ. Mình cần 75g hẹ nha. Ở Na Uy đó mình mua một bịch 80g thì Diễm thấy mình làm vừa đủ luôn đó. Hẹ mình sẽ rửa cho sạch, sau đó mình cắt hẹ nhỏ. Tùy mình thích, nếu mà mình thích ăn hẹ nhiều mình cũng có thể tăng lên ha. Nhưng mà nếu hẹ nhiều quá thì khi mà mình ăn cái nhân nó dễ bị rơi ra, nó không có kết dính lại. Nguyên liệu tiếp theo đó chính là tôm. Mình cần 100g. Và tôm này Diễm cân là lúc mà Diễm đã lột vỏ và Diễm đã lấy sạch cái đường chỉ đen rồi ha.
Tôm này á, bây giờ mình sẽ đập cho tôm dập, sau đó mình băm tôm ra. Còn mấy mình cho vào máy mình xay sơ cũng được nha. Đó, đập dập rồi, mình băm vừa đủ thôi, đừng có băm nhuyễn quá. Như vậy là được. Và thêm một cái nguyên liệu nữa, đó chính là thịt heo xay. Mình cần 50g. Nếu mà mình thích cái nhân nó béo nhiều á, thì mình dùng cái thịt heo có mỡ nhiều. Thịt heo này thì Diễm dùng cái lượng mỡ là 9%. Mình cho thịt heo vào chung với hẹ với tôm luôn. Rồi mình nêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối là 1g. 1/2 muỗng cà phê đường là khoảng 3g. 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà là 2g. 1/4 muỗng cà phê tiêu trắng thì chắc khoảng 1g thôi. Và 1/2 muỗng cà phê tinh bột khoai tây thì khoảng 3g. Nếu không có tinh bột khoai tây mình có thể thay bằng tinh bột bắp hoặc là bột năng cũng được. Và phần tỏi phi hồi nãy á, bây giờ mình sẽ múc ra 2 muỗng cà phê, mình cho vào trong nhân. Cái nhân này á, có tỏi phi thì nó mới thơm nha. Rồi mình trộn cho thiệt là đều ha. Mình có thể dùng tay mình trộn cũng được, hoặc là như Diễm dùng cái cây quết bột nè. Mình trộn làm sao mình thấy á, hẹ nè, tôm, thịt nó đều hết với nhau là được. Rồi bây giờ mình để ở đây cho nhân nó nghỉ 10 phút nha. Sau 10 phút á, thì Diễm sẽ lấy cái dầu mà hồi nãy mình phi tỏi đó, mình múc ra 1/2 muỗng canh. Rồi mình cho vào trong nhân. Trộn đều thêm một lần nữa, vậy là mình đã làm xong nhân rồi. Vừa có tỏi phi, vừa có dầu tỏi sẽ giúp cho cái nhân nó thơm và nó béo, nó ngon nữa. Bột này là Diễm đã để nghỉ được 60 phút rồi nè. Mình xem, lúc này á, mình sờ vào bột nó rất là mềm dẻo. Và Diễm lưu ý là bột này nó phải mềm dẻo như vậy mới ngon. Rồi bây giờ mình lấy hết cái khối bột ra, mình chia, mình gói nhân luôn. Hôm nay á, cái công thức này mình sẽ làm được 6 bánh. Vì vậy cái cục bột này Diễm chia làm 6 phần bằng nhau. Nếu mà mình cân á, thì nó khoảng từ 41 cho tới 42g. Mình chia đều ra cũng được. Đầu tiên mình chia cái cục bột này ra làm đôi, sau đó mỗi cái cục bột mình lại chia ra làm 3. Và sau khi chia bột xong á, mình có thể cán mỏng rồi mình bọc nhân liền cũng được. Diễm á, thì Diễm thích cho cái viên bột cho nó tròn lại á, rồi sau đó mình sẽ cán rồi mình bọc nhân sau. Đó, mình túm bột lại, sau đó mình để bột lên cái mặt phẳng á, mình xe lại cho nó tròn. Vậy là xong. Và bột sau khi xe lại như vậy thì mình sẽ để cho bột nó nghỉ từ 10 cho tới 15 phút nha. Như vậy á, nó không có co giãn thì lúc mà mình cán ra mới dễ dàng. Đó, sau khi mà Diễm cho nghỉ được 10 phút rồi, mình sẽ lấy một ít bột áo ha, tại bột này nó hơi mềm, nó sẽ dính. Trải đều bột áo ra, sau đó mình sẽ thấm đều cái cục bột hai mặt nè, như vậy cho không có bị dính đó. Rồi mình dùng cây cán bột quá, mình cán bột ra cho mỏng. Diễm thấy để cho dễ bọc nhân và cái bánh khi mà mình ăn á, cái vỏ nó mỏng nó ngon á, thì mình cán cái miếng bột này nó có cái đường kính là 15 cm, thiệt là mỏng nha. Đó, rồi mình múc nhân cho vô giữa. Nhân thì mình cũng chia ra làm 6 phần bằng nhau, và mỗi cái phần nhân này thì nó cũng khoảng 41 cho tới 42g. Rồi mình túm bột lại thôi, cái này không có cần túm cho nó đẹp nha, quan trọng là mình túm bột lại. Đó, mình gói bột về như vậy, để bây giờ mình sẽ túm, sau đó mình cắt bỏ cái phần bột dư này đi. Tại vì nếu mà cái phần bột dư này dày á, Diễm thấy khi mà mình ăn nó dày quá, nó không có ngon. Đó, dùng kéo mình cắt như vậy. Rồi mình cắt một cái tờ giấy nướng bánh nhỏ đó, mình để bánh lên. Cái mi bánh thì mình để nằm ở bên dưới, rồi mình dùng tay đó mình ấn cho nó dẹp. Vậy là mình đã tạo hình xong rồi. Sau khi tạo hình xong hết 6 cái bánh thì mình sẽ mang mình đi hấp liền. Mình bắt sẵn một cái nồi nước sôi nha. Khi mà nước sôi á, thì mình cho bánh lên mình hấp. Và cái bánh này á, Diễm sẽ hấp ở lửa trung bình. Trong khoảng thời gian là 8 phút á, thì bánh nó chín ngon. Bánh này á, mình có thể chiên trực tiếp, mình không cần hấp. Nhưng mà Diễm thấy nó khó hơn, tại vì nhân nó sẽ lâu chín và lúc mình chiên á, thịt nó dễ ra nước, nó làm văng dầu dữ lắm. Đó, bánh này là Diễm hấp được 8 phút nè.
Lấy bánh ra, mình để cho bánh nguội chút xíu là mình có thể mang mình chiên mình ăn được. Tại vì lúc này bánh nó còn hơi ướt, mình chiên nó dễ văng dầu đó. Để Diễm quay gần cho mình xem. Cái bột mình cán mỏng thì khi mà mình chiên nó phồng lên và nó giòn rất là ngon. Bánh này mình có thể làm sẵn rồi mình bảo quản trong tủ lạnh hay là tủ đông đá đều được nha. Khi ăn thì mình lấy ra mình chiên thôi. Bây giờ Diễm để ở đây, tí xíu nữa Diễm mới chiên. Mình đi làm cái phần nước chấm để mình ăn chung với lại cái bánh hẹ này. Nước chấm thì làm rất là đơn giản và ngon. Mình lấy một cái ly nhỏ nha. Diễm sẽ đong vào đây 2 muỗng canh nước tương. Nước tương này là nước tương lạc, loại mà mình dùng mình chấm đó. Diễm dùng hiệu Ly Kum Ki. Tiếp theo mình sẽ cho 2 muỗng canh giấm. Giấm này là giấm 5% nha. Đường thì mình cho 2 muỗng cà phê. Rồi mình khuấy cho đường nó tan với lại cái hỗn hợp nước tương và giấm. Lúc mà mình nếm mình sẽ thấy có cái vị mặn, chua và ngọt nhẹ. Cái này cần chua chút thì khi mà mình chấm bánh ăn rất là ngon, không có bị ngán. Mình cho thêm 1 muỗng cà phê mè đã rang vàng nha. Và 1 muỗng cà phê tỏi phi. Mình cho thêm 1/2 muỗng cà phê dầu tỏi và 1/2 muỗng cà phê dầu mè. Khuấy đều lên một lần nữa. Vậy là mình đã có cái chén nước chấm rất là ngon rồi. Nước chấm này mình có thể chấm bánh hẹ, chấm há cảo hay là những món điểm sắm khác, Diễm thấy đều rất là ngon. Bây giờ mình đi chiên bánh hẹ nha. Lấy một cái chảo nè, Diễm cho vào đây một chút dầu ăn, đừng cho nhiều nha. Tại mình cho vừa đủ tráng cái chảo thôi. Lúc mà mình cho bánh vào thì dầu nó giống như được đẩy lên thì vừa đủ. Rồi mình bật bếp lên, mình để lửa trung bình ha. Mình cho cái đũa vào, mình thấy đũa nó sủi bọt lên như vậy thì mình cho bánh vào chiên được. Với cái công thức này thì mình xáo bánh, Diễm chiên bằng cái chảo này chiên một lượt luôn. Nếu mà mình muốn làm nhiều thì mình cứ nhân công thức lên gấp đôi hoặc gấp 3, gấp 4 đều được. Mình sẽ chiên một mặt cho nó vàng trước ha. Thời gian thì khoảng 2 tới 3 phút, mình canh nha. Mình dở lên, mình thấy nó vừa vàng thì mình chở mặt liền. Mặt trên của bánh thì Diễm thấy nó nhanh vàng, vì vậy mình canh ha. Thỉnh thoảng mình tới mình mở lên mình coi. Thời gian thì cũng khoảng từ 2 cho tới 3 phút. Đó, khi mà Diễm thấy nó vàng như vậy là mình lấy ra khỏi chảo dầu được. Mình chiên chủ yếu cho cái bánh nó nóng lại, đồng thời cái vỏ bánh nó giòn thôi, chứ không cần làm cho cái nhân nó chín. Để Diễm cắt đôi cái bánh ra cho mình xem. Cắt thì mình không thấy, nhưng mà nếu mà có âm thanh mình sẽ nghe được cái bánh nó giòn. Bánh này Diễm thấy mình ăn nóng là ngon nhất. Mình chiên xong khoảng 1-2 phút mình ăn liền. Đó, cái vỏ trên mình thấy nó phồng như vậy ha. Và bên dưới nè, nó giòn. Và mình nhìn kỹ ở đây mình thấy mặc dù là mình đã cắt cái bột rồi mà nó vẫn còn dày như vậy nè. Như vậy thì Diễm thấy vừa đủ ha. Nếu dày quá thì mình ăn cái cục bột nó dễ ngán. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh hẹ thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.